Thì ở video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái ban này, cái cách kiểm tra nhanh nhất để loại trừ xem xe này bị cái gì, để sau này anh em có kinh nghiệm làm cho nhanh. Thì con xe này khách hàng báo mình ấy là đi thỉnh thoảng bị chết máy đột ngột cho mày nhá, và sau đó đề lại nổ máy. Thì khi khách hàng báo mình như vậy thì đối với dòng xe FI này thì việc đầu tiên đương nhiên mình sẽ vào kiểm tra đọc cái thông số hiện hành ở trên con xe này, đúng không mọi người? Thứ nhất là xem đèn FI ở trên dòng xe này, đúng không? Khi mọi người bật chìa khóa lên, đèn FI này của mình có báo lỗi không là một, đúng không? Trong trường hợp mà đèn FI của mình không báo lỗi thì lúc này mình sẽ vào chuẩn đoán. Cháu cầm đây giúp chú. Lúc này mình sẽ vào chuẩn đoán phần mã lỗi lịch sử để xem trước đó xe của mình có mã lỗi hay không, để mình dựa vào đây mình kiểm tra chuẩn đoán sửa chữa nhanh, được chưa? Trong trường hợp không có mã lỗi thì lúc này mình sẽ vào kiểm tra các thông số hiện hành ở trong này, xem có bất cứ một cái cảm biến nào nó làm việc sai không, nó làm ngoài giải hay không, đúng không mọi người? Trong trường hợp mà khi chưa nổ máy và khi nổ máy nha, mọi người lưu ý cho mình như vậy. Thì khi mà chưa nổ máy thì tất cả các cảm biến nằm trong giải rồi thì ngược lại lúc này mọi người sẽ kiểm tra, đúng không? Thông số khi nổ máy, và quan trọng nhất là khi mọi người cho máy nổ nóng lên tầm khoảng 80 độ C đến lúc ấy mọi người mới kiểm tra, được chưa? Trong trường hợp mà mọi người kiểm tra rồi tất cả các thông số làm việc bình thường rồi, nằm trong giải rồi, đúng không mọi người? Mà không phát hiện ra bất cứ một cái lỗi gì, được chưa? Mà đi xe vẫn thỉnh thoảng bị chết máy thì điều đương nhiên lúc này anh em sẽ kiểm tra đến phần làm sao chụp buji là một, đúng không? Rồi buji là hai, và thứ ba nữa là mô bin, được chưa? Thì trong trường hợp này có rất là nhiều anh em, đúng không, sẽ mang buji ra thử, mô bin buji ra thử, chụp buji ra thử, và thậm chí là đo mô bin trước khi thay, đúng không? Thì trong trường hợp mọi người thử buji mới vào, chụp buji mới vào đó, vẫn không hết, mặc dù mọi người đo cả mô bin vẫn nằm trong giải nhưng mà vẫn bị. Thì ở video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái ban này, cái cách kiểm tra nhanh nhất để loại trừ xem xe này bị cái gì, để sau này anh em có kinh nghiệm làm cho nhanh. Và nếu mọi người xem mà mọi người cảm thấy video của mình nó chia sẻ nó hữu ích đối với mình thì mọi người nhớ bấm like, cho mình xin một nút chia sẻ, và ai chưa đăng ký kênh thì đăng ký giúp mình, được chưa? Thì khi mọi người kiểm tra như sau, lúc này đương nhiên làm sao buji và chụp buji anh em thay rồi, đúng không mọi người? Và trường hợp thứ hai là mô bin, anh em nghi ngờ mô bin, nhưng đối với những anh em mà va chạm rồi, được học rồi thì mọi người sẽ đo như sau. Đo rồi và cách kiểm tra nhanh nhất để làm sao biết được cái mô bin này nó còn tốt hay không thì hôm nay ở video này mình sẽ chia sẻ mọi người. Thì lúc này mình sẽ đo cho anh em cái mô bin này trước để xem mô bin này còn sống hay không đã, đúng không mọi người? Thì đương nhiên quên đó. Thì lúc này mình sẽ lổ lên mọi người này, lổ lên trước khi mình đo nữa nhá. Tại vì con này vẫn lổ bình thường. Mình sẽ lổ lên để cho anh em tham khảo và không có hiện tượng hụt giật gì, nhưng mà khách báo là đi thỉnh thoảng mình bị chết máy thôi nhá. Thỉnh thoảng bị chết máy. Rồi mình sẽ lắp vào và lổ máy lên đã. Tại vì mô bin này của mình nó vẫn sống bình thường, tất cả mọi các thông số đều nằm trong giải. Ok chưa mọi người? Xe vẫn nổ bình thường nhé mọi người nhá. Xe vẫn nổ bình thường, được chưa? Nhưng khách báo mình là đi thỉnh thoảng chết máy đột ngột, và có những lúc đề lại là khó nổ. Ok chưa? Và đã kiểm tra, đã thay buji, chụp buji rồi, đo mô bin rồi vẫn làm trong giải. Thì ở video này mình sẽ thực tế làm cho anh em tham khảo, và sau đó mình sẽ chỉ cho anh em, chia sẻ cho anh em nào chưa biết cái cách kiểm tra loại trừ sửa chữa một cách nhanh nhất. Rồi, đầu tiên thì mình loại trừ cái phần buji và chụp buji đi, tại vì cái đấy dễ rồi, ai cũng làm được rồi. Với cách đo thì mình cũng chia sẻ rất là nhiều rồi, nhưng ở video này mình vẫn sẽ đo lại cho anh em tham khảo này, để xem con mô bin này nó còn tốt hay không, và cách kiểm tra mô bin làm sao để chia sẻ với anh em luôn. Thì lúc này mình sẽ chọn đồng hồ thang đo 2K trước để đo sơ cấp. Thì như anh em biết rồi, sơ cấp của nó chỉ ôm rất là nhỏ, cứ có ôm là được chứ mọi người nhá, cứ có ôm lên ôm là được. Ok chưa mọi người? Nằm trong giải đúng không? Cứ có lên ôm là được. Trong trường hợp anh em lưu ý này, nếu mà trường hợp mô bin của mình mà đo sơ cấp mà cuộn dây nó không lên, anh em lưu ý trước khi mà thay một con mô bin lên trên xe FB, anh em nhớ đo mô bin nhá. Trong trường hợp mà mô bin của mình không đo sơ cấp không có, là khi lắp vào là chết IC đấy. Anh em phải lưu ý vấn đề đấy. Hoặc là sau này anh em gặp những trường hợp mà cứ chết hay chết IC là anh em phải kiểm tra được mô bin. Rồi vấn đề thứ hai sẽ đo thứ cấp, xem có nằm trong giải không. Đối với dòng mô bin FB sẽ nằm từ 8 đến 10 kg đó mọi người. Thì lúc này anh em sẽ chuyển về thang đo 20K. Ok chưa? Mọi người quan sát giúp mình này. Ok nhá mọi người. Thì lúc này của nó là 8 kg 8 đúng không? Như cái này là cũng ok này, được chưa? Rồi nhưng mà xe đi thỉnh thoảng vẫn chết máy
nhưng mà mọi người không có mô bin để thay, để làm cách nào để kiểm tra để biết con mô bin này nó còn sống hay đã chết. Thì mời mọi người quan sát đây, mình sẽ chia sẻ cái cách làm của mình để cho anh em tham khảo này. Bây giờ mình sẽ cắm nó lại này. Cái cách này thì sau này anh em nào chưa biết thì mọi người có tham khảo nhá. Và nếu thấy hay thì mọi người nhớ bấm like, đăng ký và cho mình xin một nút chia sẻ. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Và nếu mà anh em nào có cách làm hay hơn thì anh em nhớ comment bình luận ở dưới video để cho mình học hỏi thêm nhá anh em nhé, chứ anh em đừng giấu nghề. Rồi thì lúc này mình sẽ lổ máy lại này. Xe lổ bình thường đúng không mọi người? Ok chưa? Trong trường hợp này anh em đã kiểm tra buji, trục buji, mô bin tất cả đo đều làm trong giải hết rồi, nhưng xe vẫn đi thỉnh thoảng chết máy. Mà mọi người muốn thay thử con mô bin này nhưng trong nhà mình lại không có, thì làm cách nào để kiểm tra được con mô bin này nó thật ra là nó có chết hay không? Thì bây giờ mình sẽ chia sẻ mọi người cách làm của mình. Thì lúc này anh em có thể làm sao? Tháo xe ốp sườn ra cũng được, hoặc để nguyên cũng được. Lúc này mọi người lấy nước, mọi người kiểm tra cho mình, quét từ trên đỉnh của mô bin xuống dây, được chưa? Thậm chí quét vào bên trong buji luôn cho mình, ok chưa? Quét như này. Một là để kiểm tra xem cái đường dây của con mô bin này nó có bị mọt không, nó có bị là đánh điện ra ngoài không, được chưa? Và trong trường hợp thứ hai, nếu mà mô bin của mình kém thì khi mà có nước vào nó nhiễm điện là cũng dẫn đến tình trạng khó nổ, được chưa? Thì trong trường hợp này là con mô bin của mình kém thì mình có thể là kết luận nếu nó bị như vậy là mình có thể thay một con mô bin. Thì bây giờ mình sẽ đề lại xem có nổ máy không nào mọi người này. Mặc dù là anh em nhé, đo tất cả thông số mô bin sơ cấp và thứ cấp vẫn nằm trong giải, được chưa? Nếu mà trong trường hợp mà quét nước vào mà đề nó không nổ thì lúc này các anh em có thể là khẳng định luôn con mô bin này là kém rồi, có thể là thay một con mô bin mới. Thì đấy là cách kiểm tra của mình thôi nhá. Còn nếu mà anh em nào có cách làm hay hơn thì anh em có chia sẻ cho mình học hỏi. Rồi lúc này mình sẽ đề máy này. Ok chưa? Thì lúc này cháu đang đề đi. Thì lúc này mọi người quan sát giúp mình, không có đánh điện nhá, mà buji đây mình vẫn cắm, được chưa? Rồi, không nổ, được chưa? Thì lúc này mình lấy một con mô bin khác vào để mình thử lại mọi người này. Cháu cần phải giúp chú. Thì lúc này mình cũng đo con mô bin mới này trước khi thay, để cho anh em tham khảo luôn xem hai con này nó thông số nó khác nhau nhiều không. Đầu tiên thì mình cũng đo thứ cấp trước đã. Một đầu chọc vào dây cao áp và đầu còn lại vào trong có hai que, đúng không? Con này thì thứ cấp nó cao hơn một chút, thứ cấp nó cao hơn một chút, nhưng mà thật ra là cái này nó không ảnh hưởng gì nhiều nhá mọi người nhá. Rồi thứ hai nó mình sẽ đo sơ cấp xem bao nhiêu ôm, cứ lên ôm là được, ok chưa? Cũng như vậy thôi, ok chưa? Rồi thì lúc này mình cắm vào, sau đó mình lại quét nước lên xem nó có bị như vậy không. Cái ba này thực ra thì cũng chưa ai chia sẻ anh em đâu, thì mình thấy hay mình chia sẻ thôi, anh em nào chưa biết thì tham khảo, ok chưa? Và nếu mà thấy hay thì nhớ cho mình xin một nút chia sẻ, rồi cho mình xin một like, động viên tinh thần cổ vũ anh em nhá. Rồi lúc này mình sẽ gắn nó lại và mình sẽ nổ máy trước khi téo nước. Thì lúc này mọi người mình sẽ đề máy này, ok chưa? Nổ được chưa? Thì lúc này mình sẽ cầm nước mình quét từ trên đỉnh đầu xuống dưới đít. Rồi quét kỹ, được chưa? Quét kỹ. Rồi lúc này mình sẽ đề nổ máy, xong có nổ đâu không? Cháu đề giúp chú. Rồi ok nhá mọi người nhá. Thì đấy là cái cách kiểm tra nhanh nhất trong trường hợp mọi người không có con mô bin này để thử. Mặc dù mọi người đang đo mô bin vẫn nằm trong giải cho phép, được chưa? Nhưng mà đi thỉnh thoảng bị chết máy. Đấy, mà tất cả mọi cái đường về hệ thống điện FB, về cái cơ cấu, tất cả những cái kiến thức của mình được học, những cái kinh nghiệm của mình va chạm cho anh em, để sau này anh em về anh em có thể làm tốt cho mình nhá. Rồi thì mình xin dừng video tại đây và hẹn gặp lại mọi người ở những cái video sau. Xin chào tất cả mọi người.